Vâng, mời quý vị và các bạn cùng đến với sới vật Quan Âm Bắc Hồng Đông Anh 2024 để theo dõi trận thi đấu thứ nhất của giải 3 nữ Hội làng Quan Âm năm nay. Trên màn hình quý vị các bạn là nữ đô đây là cao vật đầu tiên của giải 3 giữa hai hot girl quen thuộc của làng vật nữ miền Bắc chúng ta là Diêm Thị Hòa của Yên Thế Bắc Giang trong trang phục đỏ đai đỏ, và Trần Kim Anh của Bắc Ninh trang phục xanh đai xanh. Đây là hai hot girl vật nữ rất quen mặt của làng vật nữ miền Bắc, đặc biệt là các sới vật vùng Kinh Bắc, khu vực các tỉnh Hà Nội, Bắc Giang, Bắc Ninh là những sới vật đầu năm thường diễn ra rất nhộn nhịp. Ngoài sới rồi, hai nữ đô chúng ta tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa thảm. Đô Lập Đô Tuyên buổi chiều ngày hôm qua thi đấu giải 3 đã thi đấu 5 hiệp. Kim Anh là một buổi sáng ngày hôm nay ban tổ chức chúng đồ tôi vật đã quan sát thấy đô đang thi đấu tập luyện cho đội tuyển vật nữ tỉnh Bắc Ninh, một nữ đô có kỹ năng thi đấu khá tốt. Tuy xét về mặt thể hình thì Kim Anh có thể thua kém đối phương. Cụ thể trận đấu này thì Diêm Thị Hòa của Yên Thế Bắc Giang có thể tốt hơn, nhỉnh hơn đôi chút so với Trần Kim Anh của Bắc Ninh. Hai nữ đô đã gặp nhau rất nhiều lần trên các mặt sân sới ở các khu vực các tỉnh miền Bắc rồi. Liệu ở trận đấu đầu tiên của giải 3 Hội làng Quan Âm năm nay thì nữ đô nào sẽ là người giành thắng lợi cuối cùng? Thắng có, thua có. Cả Diêm Thị Hòa và Trần Kim Anh của chúng ta đã rất nhiều lần đối đầu nhau, rất nhiều các trận thắng cho cả hai đô và cũng rất nhiều thất bại cho cả các đô. Và chúng ta chờ đợi xem ngày hôm nay thì thắng lợi sẽ thuộc về hot girl Trần Kim Anh hay nữ đô trẻ Diêm Thị Hòa của Yên Thế Bắc Giang. Diêm Thị Hòa có biệt danh là Hoa Bonsai, một cô gái có lối thi đấu táo bạo, sắc và luôn tạo ra những điều mới, những sự bất ngờ cho đối phương. Và trận đấu ngày hôm nay thì chúng ta chờ đợi xem trận đấu của những cô gái xinh đẹp, những cô gái rất quen thuộc với khán giả vật nữ của miền Bắc. Là tỉnh Hà Bắc cũ, nhưng từ năm 1997 tỉnh Hà Bắc cũ được tách ra làm hai tỉnh Bắc Ninh và Bắc Giang. Hai cô gái 19-1-10 với thể hình, kỹ thuật thi đấu, chiến thuật thi đấu có sự bù đắp. Trần Kim Anh thi đấu chắc chắn, tuy rằng thể hình thua kém đối phương nhưng Trần Kim Anh lại có một kỹ chiến thuật thi đấu chắc chắn và rất khôn ngoan. Còn Diêm Thị Hòa thì có thể lực, thể hình nhỉnh hơn đôi chút so với đối phương. Và bù ngược lại thì Diêm Thị Hòa luôn có những đòn đánh ở tốc độ nhanh, táo bạo và bất ngờ. Hai trường phái thi đấu
Vừa rồi không hiểu sao thì chúng ta thấy được Diêm Thị Hòa đã sững lại, thi đấu chậm lại ở nhịp thi đấu trước đó. Chúng tôi luôn quan sát rất kỹ những pha di chuyển, những mảng miếng đòn đánh của các đội. Và phải nói thật mà nói thì có rất nhiều trận đấu đẹp, mang lại những cảm xúc vô bờ bến cho khán giả sân vận Sới Vật Hội Làng. Thì trong đó cũng phải nói đến những trận đấu tiêu cực, những trận đấu bốc mùi, ngay cả những giải đấu rất lớn. Một đòn đánh rất hay, một đòn đánh không từng có trong sổ sách. Như vậy là lợi dụng khi Diêm Thị Hòa ham tấn công, quên phòng thủ. Diêm Thị Hòa thường có những tính cách thi đấu táo bạo như vậy. Và ngay lập tức thì Trần Kim Anh đã dùng kinh nghiệm đẳng cấp thi đấu của mình bằng một đòn đánh cõng bé qua sông. Như vậy là Kim Anh đã giành thắng lợi trước Diêm Thị Hòa.